nhỏ, mạnh mẽ. Nó được chế tạo trên cùng một nền tảng với Helix và sẽ có cả tùy chọn động cơ xăng và diesel. Đầu tiên hãy cùng khám phá ngoại thất của Toyota Land Cruiser FJ 2025. Ngay từ cái nhìn đầu tiên, dự kiến chiếc SUV địa hình nhỏ cứng cáp mới này sẽ áp dụng phong cách thiết kế cổ điển hơn về ngoại hình, kết
Pha led sắc nét không chỉ giúp chiếc xe nổi bật trong mọi điều kiện ánh sáng mà còn tăng cường khả năng chiếu sáng, đặc biệt là khi di chuyển trên những con đường gồ ghề. Bánh xe lớn với mâm 18 hoặc 20 inch giúp Land Cruiser FJ 2025 có khả năng vận hành tốt trên mọi địa hình từ đường phố cho đến các cung đường off-road hiểm trở. Kích thước thân xe ước tính của chiếc xe này là 4.410mm x 1.855mm x 1.870mm với chiều dài cơ sở là 2.580mm. Kích thước thân xe này nhỏ hơn Corolla Cross và Yaris Cross, do đó xe dễ dàng di chuyển trong khu vực đô thị đông đúc. Bước vào trong, bạn sẽ thấy ngay lập tức cảm nhận được không gian rộng rãi và sang trọng. Toàn bộ ghế ngồi đều được bọc da cao cấp với khả năng chỉnh điện nhiều hướng, giúp bạn dễ dàng tìm được vị trí ngồi thoải mái nhất.